Hello, chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng text tool để tạo shadow cho khuôn mặt của nhân vật. Để dễ hình dung, mình sẽ cho các bạn xem thành phẩm. Và text tool shadow cũng chính là bức ảnh bên cạnh. Mình sẽ giải thích nguyên lý hoạt động. Mình sẽ chia góc chiếu sáng khuôn mặt thành 6 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là ánh sáng trực diện, khuôn mặt sẽ được hiển thị đầy đủ. Giai đoạn thứ hai là góc ánh sáng xoay 30 độ, khuôn mặt sẽ đổ bóng như hình. Giai đoạn thứ ba tiếp tục xoay thêm 30 độ, mình sẽ có cái bóng như thế này. Giai đoạn thứ tư là khi ánh sáng xoay 90 độ, mình sẽ có một nửa gương mặt sáng và một nửa gương mặt tối, vẫn có một chỗ sáng do ánh sáng truyền qua cái đường cong chỗ mũi nó hiển thị ra. Tiếp tục xoay góc 30 độ, mình sẽ có một cái shadow khác nữa như thế này. Tiếp tục xoay 30 độ, giờ khuôn mặt chỉ có một vùng sáng nhỏ ngoài rìa. Và cuối cùng là xoay một lần 30 độ nữa, là chúng ta đã xoay 6 lần, tổng cộng 180 độ, là ánh sáng từ phía chính diện khuôn mặt xoay ra tới sau lưng. Thì lúc đó phần khuôn mặt mình sẽ nằm trong bóng tối. Sau đó mình chồng 6 cái bóng ở 6 giai đoạn khác nhau lên nhau theo màu sắc nhạt dần, mình sẽ tạo được một hình như thế này. Kế tiếp mình sẽ dốc màu để cho màu sắc chuyển đổi mượt mà hơn, tạo thành cái thành phẩm cuối cùng như thế này. Cách mình thực hiện là dùng phần mềm Clip Studio Pen, bởi vì nó có một cái công cụ rất hay, Gradient, đó chính là Freeform Gradient. Cách thực hiện là các bạn bấm chuột phải, tạo mới một raster layer, nhớ chọn cái layer mới vừa tạo. Sau đó các bạn bấm vào công cụ vẽ, chọn Continue Cut, xuống phần anti này chọn Non, bởi vì các bạn chọn các cái khác nó sẽ bị lỗi, hãy chọn Non. Cái tiếp chỉnh Brush Size là 2, lấy màu sắc bằng cách bấm phím nhanh Alt, rồi bấm chuột trái, và các bạn đã lấy nhanh được màu sắc. Sau đó vẽ theo viền ngoài. Phần này các bạn làm càng kỹ càng đẹp. Nhớ là hai đầu nó dư chút, các bạn bấm Enter để kết thúc nét vẽ. Sau đó chúng ta lấy màu thứ hai, tiếp tục bấm phím Alt, bấm giữ phím Alt và bấm chuột trái, vẽ nét thứ hai. Ở đây mình vẽ nhanh thôi, các bạn làm cẩn thận. Nhớ là hai đầu đường phải giao với nhau, bấm Enter. Sau đó các bạn lấy màu thứ ba, bấm giữ phím Alt, trái, nó sẽ tự động lấy màu ở đây. Các bạn cứ tiếp tục vẽ. Nhớ là các đường này phải giao với nhau. Ở chỗ này có màu đen, mình sẽ vẽ thêm màu đen ở đây, bấm giữ phím Alt để lấy màu đen. Đó, vẽ một vòng, Enter. Do mình chỉ hướng dẫn nên mình sẽ không vẽ hết. Sau khi các bạn vẽ xong rồi, các bạn tắt hiển thị của cái hình đó đi, mình sẽ để hiển thị duy nhất của cái layer mới thôi. Sau đó các bạn bấm vào cái công cụ Gradient này, chỗ Gradient này, các bạn chọn Freeform. Sau đó các bạn bấm chuột trái vào cái khoảng giữa hai nét thế này, thì nó sẽ tự động dốc màu để cho phù hợp hai màu luôn. Tiếp tục như vậy. Đấy, làm hết các đường nét thì thành phẩm cuối cùng của các bạn sẽ ra giống mình như thế này. Và đó chính là cái text tool shadow cần thiết. Có nó mình sẽ điều khiển được phần đổ bóng của khuôn mặt một cách chính xác. Vậy là xong phần tạo text tool shadow. Kế tiếp là phần sử dụng.
Các bạn tạo mới cho mình một master, di chuyển nó lên trên phần skin, đặt tên cho nó là skin texture shadow. Đó, các bạn qua phần khuôn mặt, bấm tab và Edit More, chọn hết cho mình phần khuôn mặt như thế này. Sau đó Assign nó vào Skin Texture Shadow mới tạo Assign. Tôi cũng đã unwrap và sắp xếp gọn lại gương mặt như thế này. Chú ý phần mũi, điểm tối điểm sáng và phần ánh sáng phía dưới hốc mắt. Đây là kết quả. Vậy là phần chuẩn bị đã xong. Mình bắt đầu vào bài. Đầu tiên mình bỏ này đi, bấm Ctrl T để tạo nhanh một texture. Sau đó các bạn bấm vào Open, chọn cái texture shadow mới tạo hồi nãy. Bây giờ mình sẽ thử kiểm tra nó bằng cách sử dụng Colorama. Cleaner chuyển qua Constant. Rồi, các bạn đã thấy nó đã hoạt động. Kế tiếp việc mình cần làm là điều khiển nó. Ở đây mình muốn khi mà mình chỉnh tới vị trí 0.5 thì cái phần đổ bóng này chỉ đổ bóng phải là một góc 90 độ. Hiện tại nó đang đổ bóng sai. Mình muốn thông số 0.5 thì nó đổ bóng phải 90 độ. Mình sẽ sử dụng thêm một Colorama để điều khiển, đặt ở trước Colorama kia, và mình sẽ set giá trị này tới vị trí mà nửa khuôn mặt như thế này, 0.44. Từ đó khi mà mình chỉnh sửa bên đây 0.5 thì nó là một nửa khuôn mặt, mình kéo nó về 0 thì khuôn mặt của mình là đối chính diện, còn chỉnh về 1 thì ánh sáng sẽ chuyển qua sau lưng, còn khi để ở 0.5 thì ánh sáng sẽ nằm ở giữa như thế này. Kế tiếp mình sẽ tạo một driver điều khiển, lấy giá trị trực tiếp từ light cho ánh sáng này. Góc quay của nó sẽ là góc Z, nên mình sẽ lấy giá trị Z, chuột phải vào Z rotation chỗ này, copy add new driver, đó chọn về khuôn mặt. Chỗ đây mình sẽ không bó driver vào ô này, mình sẽ sử dụng một node khác, đó là mask. Chỗ này mình để written, mình sẽ thay thế cho thằng này. Đấy. Mình sẽ pass driver vào một value riêng để sau này mình có lấy giá trị của nó đi ra thì cũng dễ. Pass driver vào đó, vào edit driver, chỗ này chọn strip. Giờ chúng ta hãy xem cái value này. Khi ánh sáng ở góc chính diện là góc 0 độ thì value của nó là bằng 0. Khi mình di chuyển ánh sáng một góc 90 độ thì value của nó bằng 1.571. Thí dụ mình di chuyển ánh sáng một góc 180 độ thì value của nó bằng 3.142. Đây, bạn thấy 3.142. Vậy con số 3.142 thì liên quan gì đến góc xoay 180 độ? Mình sẽ nói luôn, 3.142 chính là số pi. Khi ánh sáng ở chính diện thì value nó bằng 0, nhưng khi ánh sáng ở phía sau lưng thì value của nó bằng 3.142. Trong khi đó shadow của mình sẽ chạy từ 0 đến 1, giống như lúc trước mình đã hướng dẫn các bạn sử dụng driver điều khiển sub key rồi đấy. Các bạn sẽ chia trực tiếp cho chính nó để giá trị khi mà giá trị tối đa của nó sẽ bằng 1. Mà ở đây là 3.142 chính là số pi. Do đó ở đây mình sẽ chia thẳng cho pi, thay vì chia cho 3142 mình sẽ gõ pi là pi. Rồi các bạn đã thấy giá trị để xuất ra đã bằng 1.
Và giờ mình sẽ nối value này vào đây để điều khiển. Thử xoay ánh sáng. Khi mình xoay trục Z của ánh sáng thì phần đổ bóng khuôn mặt đã hoạt động một cách chính xác. Như các bạn thấy, phần value điều khiển nó sẽ chạy từ 0 đến 1. Mình sẽ chỉnh. Đây, nó sẽ chạy từ 0 đến 1. Và nó sẽ chạy từ phần tối nhất đến phần sáng nhất như hình dưới. Hồi nãy mình đã di chuyển từ 0 đến 180 độ ánh sáng là nó đã chạy được một nửa hình tròn. Giờ mình sẽ điều khiển nó chạy một nửa hình tròn còn lại. Vậy có phải là cái texture shadow này nó sẽ bị ngược không? Nó sẽ chạy ngược lại so với hiện tại. Hiện tại là nó là đang tối dần. Số càng tăng thì nó càng tối. Bây giờ mình sẽ chỉnh texture shadow ngược lại bằng cách đổi scale x của nó ở đây thành -1 thì texture shadow nó sẽ bị ngược. Do đó mình sẽ tăng lại số ở đây. Và các bạn đã thấy bây giờ phần tối nó sẽ đi ngược lại từ bên phải qua bên trái, ngược lại so với hồi nãy. Mình sẽ đặt ở vị trí trung bình. Đây, khi nó bằng 1 thì bóng nó đổ như thế này, và khi nó bằng -1 thì bóng nó đổ như thế này. Vậy 1 với -1 chính là giá trị xác định hai trường hợp trái phải của đổ bóng. Kế tiếp, giờ mình để nó là trường hợp thứ nhất. Bây giờ mình sẽ tìm cách để dùng cái value này để điều khiển cái scale ra giá trị -1 và 1. Mình sẽ xem xét góc xoay của ánh sáng. Khi góc xoay ánh sáng trục Z là 0 thì value giá trị nó là 0. Khi mà góc xoay của nó lên 360 thì value của nó sẽ bằng 2 như thế này. Và nếu mình tăng thêm một vòng nữa thì value của nó sẽ tiếp tục tăng. Mình sẽ không thể nào lấy giá trị không cố định như vậy được. Mình sẽ trong con số này có một giá trị nằm trong một khoảng cố định, đó chính là giá trị thập phân đằng sau dấu phẩy. Có nghĩa khi mà giá trị số khi mà nó từ 0 tăng lên 4,0.24 thì đằng sau dấu thập phân của nó sẽ chỉ có thể chạy từ 0 cho đến 0.9999 thôi. Bởi vì khi lên 1 thì phần thập phân nó đã trở về 0, và giá trị này chính là cái giá trị mình cần. Nó không tăng liên tục, nó chỉ tăng trong một cái khoảng nào đó thôi. Và khi mình để góc này là 360 thì giá trị của nó ra là bằng 2. Trong khi mình chỉ cần giá trị từ 0 đến 1 để điều khiển. Do đó mình sẽ sử dụng Max Noise. Dùng Max Noise. Sau đó mình sẽ chia cho 2. Thì khi giá trị nó ra nó sẽ bằng 1. Kế tiếp mình dùng hàm chia divide. Kế tiếp mình sẽ lấy giá trị thập phân của nó. Mình không lấy số nguyên, mình sẽ lấy giá trị thập phân. Và giá trị thập phân chính là hàm Gaussian. Mình đã có được giá trị rồi đúng không? Giờ mình sẽ đặt điều kiện. Khi mà góc xoay của ánh sáng là 180 độ, có phải là nó đi hết chu kỳ của texture này không? Chu kỳ của texture này là từ 0 đến 180 độ. Khi nó đi hết 180 độ thì nó sẽ đảo chu kỳ. Là khi giá trị này bằng 1 chia 2 đi thì bằng 0.5. Khi giá trị nó lớn hơn bé hơn 0.5 thì chu kỳ thứ nhất, lớn hơn 0.5 thì qua chu kỳ thứ hai. Mình sẽ sử dụng hàm greater than, less than chứ, bé hơn là mình sẽ đưa giá trị nào vào, sau đó set bé hơn chấm 2. Rồi mình sẽ đọc lại. Khi giá trị đầu vào là 1 này chia cho 2 thì ra 0.5, và 0.5 từ 0 đến 0.5 đó chính là chu kỳ thứ nhất, mình gọi là chu kỳ thứ nhất đi. Thì trong cái khoảng 0 đến 0.5 này thì nó sẽ trả ra giá trị là 1, bởi vì less than, nếu các bạn đọc nếu A bé hơn B thì giá trị ra là bằng 1, hoặc trường hợp còn lại nó sẽ bằng 0. Giờ mình đặt trường hợp là
đầu vào bé hơn 0.5 thì nó sẽ cho ra giá trị là 1. Rồi mình sẽ nối thẳng giá trị là 1 này vào scale. Mình sẽ sử dụng thêm một cái node nữa, đó chính là combine. Bởi vì scale là một vector, mình sẽ sử dụng combine dz, nối vector với vector, nối vector scale. Sau đó mình sẽ tăng xy lên 1 và value này mình sẽ nối thẳng vào x. Giờ mình sẽ thử trong khoảng từ 0 cho đến 1 cho đến 180 độ. Từ 0 đến 180 độ là nó sẽ ra giá trị 1. 1 là giá trị màu trắng. Sau qua 180 độ nó sẽ đảo ra màu đen. Bạn thấy không? Bây giờ mình chỉ cần set là khi nó quá 180 độ, là khi nó biến thành màu đen này thì kết quả mình nhận được sẽ là -1. Làm cách nào? Tiếp tục đặt câu điều kiện. Khi mà giá trị đầu ra đằng sau này, cái phần reaction là lấy phần dư này, khi mà số dư này á, lớn hơn 0,5, đúng không? Mình sẽ shift đi clone nó, chọn greater than, rồi kéo vào, giá trị của nó vẫn là 0.5. Khi mà cái reaction này ra giá trị lớn hơn 0.5 thì kết quả trả ra phải là -1. Nhưng mà hiện tại khi mà nó thỏa điều kiện này thì giá trị nó ra là 1. Làm cách nào để nó biến thành -1? Mình sẽ sử dụng hàm trừ subtract, đặt giá trị là 0. Bởi vì greater than này khi mà nó thỏa điều kiện nó sẽ ra giá trị là 1, mà gặp cái subtract 0 - 1 thì nó sẽ ra -1. Và khi mình nối cái giá trị -1 này vào x thì khuôn mặt mình sáng, bởi vì nó thỏa điều kiện mà. Điều kiện này xảy ra khi nào? Xảy ra khi mà cái góc quay của ánh sáng hơn 180 độ ở đây. Khi hơn 180 độ thì nó thỏa điều kiện, nó sẽ ra giá trị là màu -1, là màu trắng. Là lúc đó scale nó sẽ đảo. Giờ mình muốn kết hợp cả hai lại để khi mà mình xoay á thì nó sẽ tự nhảy luôn. Còn bây giờ mình đã đâu kết nối của cái trường hợp 1, less than là trường hợp 1 này, greater than là trường hợp 2. Và mình nối nó lại bằng cách nào? Mình sẽ sử dụng một hàm toán học nữa, đó chính là hàm cộng. Bởi vì sao? Bởi vì khi giá trị đầu vào bé hơn 0.5 thì chỗ này nó sẽ cho ra giá trị là 1. Bởi vì nó thỏa điều kiện greater than 0.5, đúng không? Bé hơn 0.5, bé hơn 0.5 thì không thể nào lớn hơn 0.5 được. Nên chỗ này giá trị là 0 và 1 cộng 0 là ra 1, đúng không? Khi mà giá trị đầu vào là lớn hơn 0.5 thì trường hợp thứ nhất không thỏa điều kiện, giá trị của nó là 0. Trường hợp thứ hai thỏa điều kiện, chỗ greater than này sẽ ra 1, nhưng mà subtract là 0 trừ cho 1 thì bằng -1, thì nó lại ra -1, và 0 cộng với -1 là bằng -1. Mình sẽ dùng hàm s cho này, nối này vào. Vậy là mình đã làm xong được một cái node điều kiện. Bây giờ mình sẽ dùng xoay. Nó đã tự nhảy rồi nhưng mà mình không thấy được. Mình sẽ chỉnh thông số chỗ này lên 0.5. Rồi mình sẽ kiểm tra lại. Đó, các bạn đã thấy phần shadow của khuôn mặt nó đã chuyển đổi rồi này. Đấy. Bây giờ việc mình cần làm đó chính là điều khiển cái thông số cho greater than này. Mình sẽ lấy cái dữ liệu đầu vào này, nối tiếp vào dữ liệu này. Rồi mình sẽ xoay ánh sáng. Đây là trường hợp thứ nhất. Bóng đổ là chính xác. Nhưng mà khi qua trường hợp thứ hai là trường hợp ngược lại á, phần đổ bóng của mình không hoạt động. Mình sẽ để góc ánh sáng ở trường hợp thứ hai này và kiểm tra lại thông số. Do giá trị hiện tại của nó là 1.32, nhưng mà cái thằng greater than này nó chỉ nhận giá trị từ 0 đến 1 để điều khiển, nên mình phải dùng fraction để lấy số dư thập phân. Mình dùng hàm math fraction. Đây,
Rồi bây giờ mình đã lấy được số dư thập phân rồi. Kiểm tra lại. Nửa đầu đã hoạt động chính xác, nhưng mà nửa sau phần bóng nó di chuyển ngược. Thay vì di chuyển từ 0 lên 1 thì nó lại di chuyển từ 1 xuống 0, là di chuyển từ nhạt đến đậm. Các bạn để ý, khi mà mình di chuyển nửa thứ nhất thì bóng nó sẽ đậm dần, qua nửa thứ hai đáng lẽ bóng nó sẽ nhạt dần, nhưng mà bóng nó đang di chuyển ngược từ 1 về 0. Vậy mình sẽ biến đổi đầu ra bằng cách dùng 1 trừ đi cho chính nó để ra giá trị đối ngược. Ví dụ khi giá trị ra là 0.2 thì mình qua hàm subtract nó sẽ là 1 trừ 0.2 sẽ là 0.8, và nó sẽ càng ngày càng nhỏ dần. Nó sẽ thỏa điều kiện từ 1 về 0 khi giá trị đầu vào tăng từ 0 lên 1. Kế tiếp mình sẽ kết hợp hai trường hợp lại là 1. Bởi vì này cũng là một điều kiện mà, mình sẽ dùng lại not điều kiện. Mình sẽ lấy giá trị 1 sau return, là khi qua trường hợp thứ hai thì return giá trị nó là 1. Mình sẽ lấy giá trị 1 này trừ cho cái ration này. Còn nếu trường hợp thứ nhất nó bằng 0 thì nó trừ cho giá trị này sẽ ra số âm, đúng không? Nên mình sẽ sử dụng một hàm trị tuyệt đối để giá trị trả ra luôn luôn dương, absolute. Bỏ vào đây. Rồi mình sẽ giải thích lại. Trường hợp thứ nhất là trường hợp mà x-care bằng 1 thì sao? X-care bằng 1 có nghĩa là less than bằng 1 và greater than bằng 0. Greater than bằng 0 thì khi vào subtract nó sẽ bằng 0. Giá trị đầu vào của nó 0 trừ cho giá trị đầu vào sẽ ra số âm. Nhưng mà sau khi ra qua cái absolute trị tuyệt đối này nó sẽ trở thành số dương. Nếu trường hợp thứ hai là x-care bằng trừ 1 thì less than là bằng 0, greater than bằng 1. Greater than bằng 1 thì trừ cho ration nó sẽ ra số dương, và ra trị tuyệt đối cũng ra số dương. Đó là mình đã điều khiển hai trường hợp rồi. Mình sẽ kiểm tra là ánh sáng lại. Rồi bây giờ các bạn đã thấy nó đã chuyển động một cách mượt mà rồi đấy, từ sáng đến tối đi đúng quy trình. Và vậy là mình đã hoàn thành not. Hiện tại phần khuôn mặt chỉ có trắng và đen, mình sẽ thêm màu chính xác cho nó. Chọn texture skin, mình sẽ copy cái mix màu này qua đây, mình sẽ paste nó vào vị trí chỗ này. Rồi, vậy là khuôn mặt của mình đã xong. Các bạn không cần nhất thiết phải hiểu, các bạn chỉ cần sử dụng các node giống mình và sử dụng texture shadow để điều khiển là được. Và hiện tại nó còn một cái vấn đề nữa là khi mình di chuyển góc ánh sáng thì shadow nó thay đổi, nhưng mà khi mình di chuyển gương mặt thì phần đổ bóng nó không thay đổi, bởi vì phần điều khiển đổ bóng không có lấy giá trị góc xoay của khuôn mặt. Mình sẽ xử lý bằng cách copy thêm cái trục Z của khuôn mặt này. Đây, mình chọn khuôn mặt, copy data path chỗ này, sau đó vào shading, chỗ value, bạn bấm chuột phải vào edit driver, tạo mới một input, nhập tên của khuôn mặt và pass cái data path kia vào. Nhớ gõ thêm chấm Z. Z có nghĩa là góc quay Z của nó. Sau đó phần trên đây các bạn thêm cho mình mở ngoặc rotation, trừ cho biến mới thêm vào là va. Dòng co này có nghĩa là nó sẽ lấy góc xoay của ánh sáng trừ cho góc xoay của khuôn mặt để tạo ra giá trị thay đổi. Ví dụ mình xoay ánh sáng thì góc xoay ánh sáng thay đổi, đúng không? Giờ mình xoay khuôn mặt thì góc xoay khuôn mặt thay đổi, thì nó sẽ lấy giá trị thay đổi đó chia cho pi. Nếu mà các bạn không thêm dòng này thì khi các bạn thay đổi góc xoay của khuôn mặt thì việc đổ bóng nó vẫn không thay đổi, nó sẽ không thay đổi. Bây giờ mình update và mình sẽ kiểm tra lại lần cuối. Giờ mình sẽ thử xoay khuôn mặt. Các bạn thấy bóng đã hoạt động rồi đấy. Bây giờ là mình có thể vừa xoay khuôn mặt
vừa xoay luôn cả ánh sáng. Vậy là xong. Giờ mình sẽ thử đặt góc 180 độ. Ok. Rồi, mọi thứ đã hoạt động một cách hoàn hảo. Để chỉnh đổ bóng từ trên xuống thì các bạn cũng tạo một shader map như mình và làm tương tự. Và nội dung video lần này đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Xin chào.